Phần 10, Từ Hải mắc lừa Hồ Tôn Hiến, Kiều tự dẫn. Nàng từ ân oán rạch ròi, bể oan giường đá dơi dơi cạnh lòng. Tạ ân lạy trước Từ Công, chút thân bồ liễu nào mong có rầy. Trộm nhờ sấm sét ra tay, tất riêng như cất gánh đầy đổ đi. Chạm xương chép dạ xiết chi, dễ đem gan óc đền nghì trời mây. Từ rằng, quốc sĩ xưa nay, chọn người tri kỷ một ngày được chăng? Anh hùng tiếng đã gọi rằng, giữa đường dẫu thấy bất bằng mà tha. Huống chi diệt cũng diệt nhà, lọ là thâm tạ mới là tri ân. Xót nàng còn chút song thân, bấy nay kẻ diệt người tần cách xa. Sao cho muôn dặm một nhà, cho người thấy mặt là ta cam lòng. Dội truyền sửa tiệc quân trung, muôn binh nghìn tướng hội đồng tẩy oan. Thừa cơ trút chẻ ngói tan, binh uy từ ấy sấm rang trong ngoài. Triều đình riêng một góc trời, gồm hai văn võ rạch đôi sơn hà. Đòi phen gió quét mưa sa, huyện thành đạp đổ năm tòa cõi nam. Phong trần mài một lưỡi gươm, những loài giá áo túi cơm xá gì. Nghênh ngang một cõi biên thùy, thiếu gì cô quả, thiếu gì bá dương. Trước cờ ai dám tranh cường, 5 năm hùng cứ một phương hải tần. Có quan tổng đốc trọng thần, là Hồ Tôn Hiến kinh luân gồm tài. Đẩy xe dân chỉ đặt sai, tiện nghi bác tiểu diệt ngoài Đổng Nhung. Biết Từ là đấng anh hùng, biết nàng cũng dự quân trung luận bàn. Đóng quân làm trước chiêu an, ngọc vàng gấm dốc sai quan thuyết hàng. Lại riêng một lễ với nàng, hai tên thể nữ ngọc vàng nghìn cân. Tin vào gửi trước trung quân, Từ Công riêng hãy 10 phân hồ đồ. Một tay gây dựng cơ đồ, bấy lâu bể sở sông Ngô tung hoành. Bó thân về giới triều đình, hàng thần lơ láo phận mình ra đâu. Áo xiêm ràng buộc lấy nhau, vào luồng ra cuối công hầu mà chi. Sao bằng riêng một biên thùy, sức này đã dễ làm gì được nhau. Chọc trời khuấy nước mặt dầu, dọc ngang nào biết trên đầu có ai. Nàng thời thật dạ tin người, lễ nhiều nói ngọt nghe lời dễ siêu. Nghĩ mình mặt nước cánh bèo, đã nhiều lưu lạc lại nhiều gian truân. Bằng nay chịu tiếng dương thần, thênh thênh đường cái thanh dân hẹp gì. Công tư dạng cả hai bề, dần già rồi sẽ liệu về cố hương. Cũng ngôi mệnh phụ đường đường, nở nang mày mặt rỡ ràng mẹ cha. Trên vì nước dưới vì nhà, một là đắc hiếu hai là đắc trung. Chẳng hơn chiếc bách giữa dòng, e dè sóng dỗ hải hùng cỏ qua. Nhân khi bàn bạc gần xa, thừa cơ nàng mới bàn ra nói vào. Rằng, trong thánh trạch dồi dào, tưới ra đã khắp thấm vào đã sâu. Bình thành công đức bấy lâu, ai ai cũng đội trên đầu xiết bao. Ngẫm Từ gây diệt binh đao, đống xương vô định đã cao bằng đầu. Làm chi để tiến về sau, nghìn năm ai có khen đâu hoàng sào. Sao bằng lộc trọng quyền cao, công danh ai dứt lối nào cho qua. Nghe lời nàng nói mặn mà, thế công Từ mới trở ra thế hàng. Chỉnh nghi tiếp sứ dội vàng, hẹn kỳ thúc giáp quyết đường giải binh. Tin lời thành hạ yêu minh, ngọn cờ ngơ ngác trống canh trễ tràn. Diệt binh bỏ chẳng giữ vàng, Dương sư dòm đã tỏ tường thực hư. Hồ Công quyết kế thừa cơ, lễ tiên binh hậu khắc cờ tập công. Kéo cờ chiêu phủ tiên phong, lễ nghi vàng trước bác đồng phục sau. Từ Công hờ hững biết đâu, đại quan lễ phục ra đầu cửa diên. Hồ Công ám hiệu trận tiền, ba bề phát súng bốn bên kéo cờ.
Đương khi bất ý chẳng ngờ, hùng thiên khi đã sa cơ cũng hèn. Tử sinh liều giữa trận tiền, dạng dày cho biết gan liền tướng quân. Khí thiên khi đã về thần, nhân nhân còn đứng chôn chân giữa dòng. Trơ như đá vững như đồng, ai lay chẳng chuyển ai rung chẳng dời. Quan quân truy sát đuổi dài, ầm ầm sát khí ngất trời ai đang. Trong hào ngoài lũy tan quang, loạn quân vừa dắt tay nàng đến nơi. Trong dòng tên đá bời bời, thấy Từ còn đứng giữa trời trơ trơ. Khóc rằng, trí dũng có thừa, bởi nghe lời thiếp nên cơ hội này. Mặt nào trông thấy nhau đây, thà liều sống thác một ngày với nhau. Dòng thu như dội cơn sầu, dứt lời nàng cũng gieo đầu một bên. Là thay oan khí tương triền, nàng vừa phục xuống từ liền ngã ra. Quan quân kẻ lại người qua, xót nàng sẽ lại giật ra dần dần. Đem vào đến trước trung quân, Hồ Công thấy mặt ân cần hỏi han, rằng nàng chút phận hồng nhan, gặp cơn binh cách nhiều nàng cũng thương. Đã hay thành toán miếu đường, giúp công cũng có lời nàng mới nên. Bây giờ sự đã vẹn tuyền, mặt lòng nghĩ lấy muốn xin bề nào. Nàng càng giọt ngọc tuôn vào, ngập ngừng mới gửi thấp cao sự lòng. Rằng, Từ là đấng anh hùng, dọc ngang trời rộng dãy dùng bể khơi. Tin tôi nên quá nghe lời, đem thân bách chiến làm tôi triều đình. Ngỡ là phu quý phụ dinh, ai ngờ một phút tan tành thịt xương. 5 năm trời bể ngang tàn, đem mình đi bỏ chiến trường như không. Khéo khuyên kể lấy làm công, kể bao nhiêu lại đau lòng bấy nhiêu. Xét mình công ít tội nhiều, sống thừa tôi đã nên liều mình tôi. Xin cho tiện thổ một roi, gọi là đắp điếm cho người tử sinh. Hồ Công nghe nói thương tình, truyền cho cảo tán di hình bên sông. Trong quân mở tiệc hạ công, xôn xao tơ trúc hội đồng quân quan. Bắt nàng thị yến dưới màn, dở say lại ép cung đàn nhạc tâu. Một cung gió thảm mưa sầu, 4 dây nhỏ máu 5 đầu ngón tay. Ghe ngâm dượng hót nào tày, lọt tai Hồ cũng nhăn mày rơi châu. Hỏi rằng, này khúc ở đâu? Nghe ra muôn oán nghìn sầu lắm thay. Thưa rằng, bạc mệnh khúc này, phổ vào đàn ấy những ngày còn thơ. Cung cầm lựa những ngày xưa, mà gương bạc mệnh bây giờ là đây. Nghe càng đắm ngắm càng say, lạ cho mặt sắc cũng ngây vì tình. Dạy rằng, hương lửa ba sinh, dây loan xin nối cầm lành cho ai. Thưa rằng, chút phận lạc loài, trong mình nghĩ đã có người thác oan. Còn chi nữa cánh hoa tàn, tơ lòng đã dứt dây đàn tiểu lân. Rộng thương còn mảnh hồng quần, hơi tàn được thấy gốc phần là may. Hạ công chén đã quá say, Hồ Công đến lúc rạng ngày nhớ ra. Nghĩ mình phương diện quốc gia, quan trên nhắm xuống người ta trông vào. Phải tuồng trăng gió hay sao? Sự này biết tính thế nào được đây? Công nha vừa buổi rạng ngày, quyết tình Hồ mới đoán ngay một bài. Lệnh quan ai dám cãi lời, ép tình mới gán cho người thổ quan. Ông tơ thực nhẽ đa đoan, xe tơ sao khéo dơ hoàng dơ xiên. Kiệu qua áp thẳng xuống thuyền, lá màn rủ thấp ngọn đèn khêu cao. Nàng càng ủ liễu phai đào, trăm phần nào có phần nào phần tươi. Đành thân các lớp sóng dùi, cướp công cha mẹ thiệt đời thông minh. Chân trời mặt bể lên đênh, nắm xương biết gửi tử sinh chốn nào. Duyên đâu ai dứt tơ đào, nợ đâu ai đã dắt vào tận tay. Thân sao thân đến thế này,
Còn ngày nào cũng như ngày ấy thôi. Đã không biết sống là vui, tấm thân nào biết thiệt thòi là thương. Một mình cay đắng trăm đường, thôi thì nát ngọc tan vàng thì thôi. Mảnh trăng đã gác non đoài, một mình luống những đứng ngồi chưa xong. Triều đâu nổi tiếng đùng đùng, hỏi ra mới biết rằng sông Tiền Đường. Nhớ lời thần mộng rõ ràng, này thôi hết kiếp đoạn trường là đây. Đạm tiên nàng nhé có hay, hẹn ta thì đợi dưới này rước ta. Dưới đèn sẵn bức tiên hoa, một thiên tuyệt bút gọi là để sao. Cửa bồng dội mở rèm châu, trời cao sông rộng một màu bao la. Rằng từ công hậu đãi ta, chút gì diệt nước mà ra phụ lòng. Giết chồng mà lại lấy chồng, mặt nào còn đứng ở trong cõi đời. Thôi thì một thác cho rồi, tấm lòng phó mặc trên trời dưới sông. Trông dời con nước mênh mông, đem mình gieo xuống giữa dòng Trường Giang. Thổ quan theo vớt dội vàng, thời đã đắm ngọc chìm hương mất rồi. Thương thay cũng một kiếp người, hại thay mang lấy sắc tài làm chi. Những là oan khổ lưu ly, chờ cho hết kiếp còn gì là thân. 15 năm bấy nhiêu lần, làm gương cho khách hồng quần thử soi. Đời người đến thế thi thôi, trong cơ âm cực dương hồi khốn hay. Mấy người hiếu nghĩa xưa nay, trời làm chi đến lâu ngày càng thương. Giác duyên từ tiết giả nàng, đeo bầu quẩy nếp rộng đường dân du. Gặp bà tam hợp đạo cô, thông dong hỏi hết nhỏ to sự nàng. Người sao hiếu nghĩa đủ đường, kiếp sao rặt những đoạn trường thế thôi. Sư rằng, phúc họa đạo trời, cội nguồn cũng ở lòng người mà ra. Có trời mà cũng tại ta, tu là cõi phúc tình là dây oan. Thúy kiều sắc sảo khôn ngoan, vô duyên là phận hồng nhan đã đành. Lại mang lấy một chữ tình, khư khư mình buộc lấy mình vào trong. Vậy nên những chốn thong dong, ở không yên ổn ngồi không vững vàng. Mà đưa lối quỷ dẫn đường, lại tìm những chốn đoạn trường mà đi. Hết nạn ấy đến nạn kia, thanh lâu hai lượt thanh y hai lần. Trong dòng giáo dựng gươm trần, kề răng hùng sói gởi thân tôi đòi. Giữa dòng nước dậy sóng dồi, trước hàm rồng cá gieo mồi thủy tinh. Oan kia theo mãi với tình, một mình biết một mình hay. Làm cho sống đọa thác đầy, đoạn trường cho hết kiếp này mới thôi. Giác duyên nghe nói rụng rời, một đời nàng nhé thương ôi còn gì. Sư rằng, song chẳng hề chi, nghiệp duyên cân lại nhắc đi còn nhiều. Xét trong tội nghiệp Thúy Kiều, mắc điều tình ái khỏi điều tà dâm. Lấy tình thâm trả nghĩa thâm, bán mình đã động hiếu tâm đến trời. Hại một người cứu muôn người, biết đường khinh trọng biết lời phải chăng. Thửa công đức ấy ai bằng, Túc Khiên đã rửa lân lân sạch rồi. Khi nên trời cũng chiều người, nhẹ nhàng nợ trước đền bồi duyên sao. Giác duyên dù nhớ nghĩa nhau, tiền đường thả một bè lao rước người. Trước sau cho dạng một lời, duyên ta mà cũng phúc trời chi không. Giác duyên nghe nói mừng lòng, lân la tìm thú bên sông Tiền Đường. Đánh tranh chụm nóc thảo đường, một giang nước biết mây vàng chia đôi. Thuê 5 ngư phủ 2 người, đóng thuyền chực bến kết chài giăng sông. Một lòng chẳng quản mấy công, khéo thay gặp gỡ cũng trong chuyển dần. Kiều từ gieo xuống Duềnh Ngân, nước xuôi bỗng đã trôi dần tận nơi. Ngư ông kéo lưới vớt người, ngẫm lời tam hợp rõ 10 chẳng hoa. Trên mui lướt mướt áo là, tuy dầm hơi nước chưa lòa bóng gương. Giác duyên nhận thật mặt nàng,
Nàng còn thiêm thiếp giấc vàng chưa phai, mơ màng phách quế hồn mai. Đạm Tiên thoát đã thấy người ngày xưa, rằng tôi đã có lòng chờ, mất công mười mấy năm thừa ở đây. Chỉ sao phận mỏng phúc dày, kiếp xưa đã dạy lòng này dễ ai. Tâm thành đã thấu đến trời, bán mình là hiếu cứu người là nhân. Một niềm vì nước vì dân, âm công cất một đồng cân đã già. Đoạn trường sổ rút tên ra, đoạn trường thơ phải đưa mà trả nhau. Còn nhiều hưởng thụ về lâu, duyên xưa tròn trặng phúc sau dồi dào. Nàng nghe ngơ ngẩn biết sao, trạc tuyền, nghe tiếng gọi vào bên tai. Giật mình thoát tỉnh giấc mai, bâng khuâng nào đã biết ai mà nhìn. Trong thuyền nào thấy Đạm Tiên, bên mình chỉ thấy Giác Duyên ngồi kề. Thấy nhau mừng rỡ trăm bề, dọn thuyền mới rước nàng về Thảo Lư. Một nhà chung chạ sớm trưa, gió trăng mát mặt muối dưa chay lòng. Bốn bề bát ngát mênh mông, triều dân hôm sớm mây lồng trước sau. Nạn xưa trút sạch lầu lầu, duyên xưa chưa dễ biết đâu chốn này.